xong rồi cầu nguyện mỗi ngày Chúa chữa lành không hay. So he accepted Christ in December, and then he keep believing and praying, and then he just got healed, and he didn't know it. Và thật ra Lâm phát hiện điều này từ tháng 1. Dạ, tháng 1. Nhưng mà đến ngày hôm nay mới được làm chứng. But actually, Lâm noticed this in January, but until now, then he decided to give the Bởi vì như tôi nói quý vị rồi, suốt tháng 2 vừa rồi chúng ta tuần nào cũng có bài làm chứng hết, cho nên Lâm phải xếp hàng. We can see that in February we have a lot of testimonies, so that's why Mr. Lam had to wait for his turn. Và bây giờ đến lúc chúng ta học lời của Chúa. So now it's time for us to hear the word of God. Và quay sang người bên cạnh đi à. And let's us turn to the Nói neighbor với họ rằng and say, hãy tỉnh thức. be awake. Bởi vì tựa bài tối ngày hôm nay là sống tỉnh thức. Because the topic for this sermon tonight is awaken and life. Chúng ta cầu nguyện để Chúa dẫn dắt chúng ta. So let's pray right now. Thầy Chúa, giờ này chúng con nghe lời của Ngài. Oh Lord, right now we hear your word. Chúng con trân trọng giây phút này. We precious this moment. Xin Chúa phán với tấm lòng của chúng con. May you speak to our heart. Gieo lời của Ngài vào trong lòng của chúng con. And you sow your word into our Nuôi heart. dưỡng chúng con. And you nurture Chúng con us. cảm tạ Chúa nhiều We lắm. praise you, O God. Chúng con thành kính cầu nguyện. We praise you. Trong danh Chúa Giêsu Christ, amen. Thật ra ngày hôm nay tôi đứng trước mặt quý vị và trong lòng rất là nhiều cảm xúc. So actually today I'm standing in front of you with so much emotion. Với những người chưa biết thì ngày hôm nay là ngày cuối cùng của hội thánh chúng ta nhóm lại tại nơi này. For those who don't know, actually today is the last day our church gonna gather in this place. Bởi vì tạm thời chúng ta phải ngưng sự nhóm lại trong thời gian mà cái bệnh dịch cúm corona nó trở nên phức tạp. Because temporarily we need to stop gathering in one place, in this place, because the coronavirus epidemic has become more serious. Và Ủy ban Công giáo đã gửi công văn xuống cho hội thánh vào thứ Sáu vừa rồi. And the Committee of Catholic has sent a notice to our church since Friday. Khi nào hết dịch thì chúng ta mới có thể quay lại để sinh hoạt bình thường. So only until the epidemic stops, then we can come back and have service as usual. Và tôi trước đó thì tôi đã soạn lời Chúa để chia sẻ cho anh chị em theo dạng giảng kinh, tức là nguyên một phân đoạn kinh thánh Thessalonica nhất đoạn 5. So actually, before that, I have prepared an expository sermon in 1 Thessalonians 5. Để nhắc nhở tất cả chúng ta về một đời sống tỉnh thức, nhất là khi ngày của Chúa đang đến gần. To remind us about a awakened life when the day of the Lord is coming. Thế nhưng ngày hôm nay thì tôi không thể làm chia sẻ hết phân đoạn kinh thánh này được. But today we will not share the whole chapter. Và chúng ta sẽ bổ sẻ và đào sâu hai câu kinh thánh đầu tiên thôi để cho nó phù hợp với hoàn cảnh hiện tại But của today chúng we ta. just take some verses and dig deep in the first two verses to fit our current situation. Lời Chúa trong Thessalonica nhất là 5 câu 1 câu 2. So in 1 Thessalonians 5, 1 and 2. Thưa anh em, về thì giờ và thời điểm thì không cần phải viết cho anh em. But concerning the time and the season, brother, Vì chính anh em biết rõ rằng ngày của Chúa sẽ đến như kẻ trộm trong ban đêm vậy. you have no need that I should write to you, for you yourself know perfectly that the day of the Lord so comes as a thief. Tại sao về thì giờ và thời điểm thì Phaolô lại nói rằng tôi không cần phải viết cho anh em? So why is it the time and season that Paul mentioned no need to write to them? Bởi vì đó là thì giờ và thời điểm mà Chúa Giêsu, Đức Chúa Trời sẽ sai Chúa Giêsu tái lâm. Because it's the time and season that God will send Jesus to return. Chúa Giêsu sẽ quay lại trên đất này một cách hữu hình lần thứ hai mà mọi người có thể trông thấy được. So Jesus will come back to this as the second time in a visible way that everyone can see. Và bản dịch tiếng Việt, bản truyền thống á, thì họ dịch thì giờ và thời điểm là thời và kỳ. And in Vietnamese traditional translation is mentioned is as time and season. Và cái cụm từ thời và kỳ này được tìm thấy ở trong Kinh Thánh 3 lần. So these words are found 3 times in the Bible. Chủ yếu chỉ về kế hoạch của Đức Chúa Trời dành cho dân Israel. Mainly it talks about the plan of God for the Israelites. Và ở trong Công vụ đoạn 17 câu 26 cho biết rằng Đức Chúa Trời đã định thì giờ và thời kỳ cho các dân tộc trên đất, đặc biệt là dân Israel. So in Acts 17:26 shows us that God has pre-appointed time and season for all the nation, especially for Israel. Và mọi điều sẽ xảy ra trong một kỳ kinh khiếp được gọi là ngày của Chúa. And all these things will happen in a terrible season called the day of the Lord. Tiến sĩ Pearson nói rằng lịch sử là câu chuyện của Đức Chúa Trời. So Dr. Pearson usually say history is God's story. Bởi vì Đức Chúa Trời đã định kỳ và thời kỳ cho các dân tộc ở trên đất. Because God has pre-appointed time and season for all the nations. Và chúng ta thấy rằng trong Kinh Thánh cái từ mà
kỳ á, ngày và kỳ á, thì chỉ về một cái thời gian 24 tiếng đồng hồ. And we can see in the Bible the word day probably refers to a period of 24 hours. Hay là nó cũng chỉ về một khoảng thời gian nào đó mà trong thời gian đó Đức Chúa Trời sẽ thực hiện mục đích của Ngài. Or it's referred to a longer period of time, and in that period God will accomplish a certain Và special khi chúng ta purpose. thấy ngày của Chúa thì chúng ta sẽ biết rằng đó là cái khoảng thời gian mà Đức Chúa Trời sẽ xét đoán thế gian và quở phạt các dân tộc. So we can see that the day of the Lord is the time when God will judge the earth and condemn the whole nations. Và đồng thời cũng là lúc mà Đức Chúa Trời sẽ chuẩn bị cho Chúa Giêsu tái lâm trên đất để lập lại vương quốc của Ngài. And at the same time, God will prepare the return of Jesus on earth to establish His kingdom. Chúa Giêsu nói trong Matthew đoạn 24 câu 6 rằng không có ai biết được cái thời gian đó. Because Jesus said in Matthew 24:36, say no one will know exactly when this will happen. Cả thiên sứ hay cả chính Chúa Giêsu cũng không biết, chỉ có Đức Chúa Cha biết mà thôi. Even the angels of the heaven or He Himself also don't Và bây giờ chúng ta know. nắm được Only rằng the Father knows. sẽ có một cái ngày của Chúa nhưng mà ngày đó không ai biết cả. So we can see that there's a day that Jesus will return, but Và no one ngày knows đó- when will it happen. Ngày đó không phải là 24 tiếng đồng hồ nhưng mà đó là một cái khoảng thời gian mà Chúa sẽ thực hiện mục đích của Ngài. And the day is doesn't mean 24 hours, but the day is a period that God will accomplish. Và không what- ai trong chúng ta biết chính xác cái thời điểm đó là khi nào. And no one knows that exactly when this will happen. Bởi vì nó giống như là kẻ trộm vào nhà, không có ai đi ăn trộm mà lại nhắn tin hay là báo trước cho chủ nhà. Because just like thief entering a house, no thief will text or call to inform the house owner that I will come tonight. Nói rằng tối nay 2 giờ tôi sẽ đến viếng nhà ông á, coi chừng. Like say that today at 2 a.m. we will come to your house, so be prepared. Nhưng mà chúng ta phải thấy là Đức Chúa Trời rất là nhân từ với con cái của Ngài. But we can see that God has been very merciful to His children. Tuy chúng ta không biết nó là lúc nào nhưng mà Chúa lại cho chúng ta dấu hiệu của thời đại để chúng ta biết rằng ngày của Chúa đang đến. Even though we don't know the exact time, but God has shown us some of the signs of the season so that we can know the day the Lord is Để coming. ai đấy trong chúng ta đều sống một cách tỉnh thức và đẹp lòng Ngài. So that everyone can have a awakened life. Matthew đoạn 24 từ câu 32 đến câu 33. In Matthew 24:32 and 33, Chúa đã lấy hình ảnh của cây vả so God used the parable of the fig tree để cho biết rằng sẽ có những cái dấu hiệu để không ai trong chúng ta bất ngờ. to show us that there are signs so that we won't be surprised. Vậy thì có hai dấu hiệu chính. So there are two signs, Một dấu hai two type of signs. Dạ, hai kiểu dấu hiệu, tức là một kiểu dấu hiệu là sẽ xảy ra ngoài thế gian và một loại sẽ xảy ra trong hội thánh. So their sign will happen in the world and their sign will happen in the church. Bây giờ chúng ta sẽ xem trong thế gian thì những cái dấu hiệu này đa số được chép ở trong Matthew đoạn 24 và Luca 21. So for the sign in the world, some most of it is recorded in Matthew 24 and Luke 21. Chúng ta thấy theo lời của Chúa những dấu hiệu ngoài thế gian cho chúng ta biết rằng sẽ có chiến tranh và tuyên tồn về chiến tranh. So we can see that we will hear wars and the rumors of wars. Rồi sau đó chúng ta sẽ thấy rằng khắp nơi có đói kém, động đất And then we can see that there will be famine and earthquake, và bắt bớ gia tăng. and also there will be persecution. Dù là chúng ta đang sống trong một thời đại rất tiên tiến và mở cửa nhưng mà bắt bớ vẫn xảy ra. So even though we live in a modern time, but then there will still persecution happen. Nhưng mà chúng ta thấy tiếp theo đó là gì? Tội ác cũng gia tăng nữa. And it also crimes will be increased. I mean like wickedness will increase. Nhưng mà đồng thời phúc âm của Chúa Giêsu cũng được rao giảng nhiều hơn bao giờ hết. But at the same time, the gospel will also be preached. Dĩ nhiên chuyện tội ác bây giờ không nói đâu quý vị, cứ lên đọc báo internet thì chúng ta thấy tội ác kinh khiếp. Bây giờ trong gia đình cũng không phải là nơi an toàn. So if we talk about like crime or wickedness, you can all read the news. Like even in the family, it's also not safe anymore. Nhưng mà quý vị có để ý vào vấn đề tin lành đang được rao giảng ra khắp đất không? But do you also notice that the gospel, the kingdom also be preached? Ngay giữa tâm dịch tại Vũ Hán mà bây giờ người ta lại càng mở lòng ra nghe tin lành về Chúa Giêsu nhiều hơn hết. You know, at the heart of the epidemic in Wuhan, people start to open their heart to receive the gospel. Và ngày nay cũng vậy, khi mà dịch bệnh corona nó lan tràn khắp thế giới. And also, while this coronavirus is spreading all around the world, Thì tôi thấy dường như hầu hết mọi Facebook của Cơ đốc nhân đều đang công khai những cảnh báo về ngày Chúa đến.
then I can see that it seems like all the Facebook page of all Christians are publicly posting warning about the day of the Lord is Cho dù coming. người đó là một tín hữu bình thường, một người mới tin Chúa. Even they are new Christians. Trước đó những cái việc này chỉ là những người rất là sốt sắng hay là những diễn giả hay những mục sư thì họ mới nói về Chúa cái công khai trên Facebook của mình. Because before that, only like those who like very committed or only pastor will post something, you know, about the Bible. Nhưng mà ngày hôm nay người ta đăng trên Facebook, người ta kêu gọi sự ăn năn, sự cầu nguyện và quay lại Chúa Giêsu trước khi quá muộn. But now everyone is posting on their Facebook and urging people to pray, to repent and come back to God before too late. Còn ở trong Luca thì chúng ta thấy bổ sung thêm cho chúng ta thấy dấu hiệu trước ngày của Chúa đến, đó là đói kém, dịch lệ khắp mọi nơi. And in Luke, it shows us about the signs before the day of the Lord. Và dịch lệ thì gây ra đói kém, cho nên hai điều này nó đi cùng với nhau. So famine and disease is come together. Ở đây có những dấu lạ trên trời, tôi không có thời gian để nói về những điều này. So of course that there are also like signs, I mean from heaven, but I don't have time to. Quý vị có thể tự tìm hiểu thêm ở trên internet về những biến đổi của hiện tượng thiên nhiên. But you can, you know, do research on your own on the internet about the changes Tiếng in kèn natural trên không trung. phenomena or the south Rồi trumpet. bên Trung Quốc bây giờ xuất hiện 5 mặt trời cùng lúc. China has like 5 suns showing at the same time. Và đây là những thông tin thời sự cập nhật gần đây nhất ở trong tháng 2. And here are some of the current news in February. Để chúng ta thấy những điều báo trước của lời của Chúa đã ứng nghiệm vào ngày của Chúa gần lắm rồi. So we can see that the day the Lord is coming. Lúc nãy tôi có nói về sự bắt bớ gia tăng. So just I mentioned about persecution. Ngày 7 tháng 2 năm nay ở Nigeria thì chúng ta thấy có một nhà thờ bị đốt và trong đó ít nhất 32 tín hữu bị giết. So in February 7 in Nigeria, a church was burned down and at least 32 Christians were killed. Và những cuộc tấn công xảy ra liên tiếp như vậy. And these attacks is keep continuously happen. Và phía quân Hồi giáo đã tấn công cả ngôi làng của Cơ đốc nhân sinh sống chứ không phải là chỉ nhà thờ mà thôi. And the Islamic army attacks, you know, villages where Christians live. Cũng vậy, họ tấn công từ làng này sang làng khác. And you know they attack, you know, from one village to another. Và năm trước 2019 khoảng 1.000 tín hữu Nigeria đã bị sát hại. And last year 2019, around 1,000 Christians in Nigeria were killed. Ủy ban cứu trợ nhân đạo ước tính rằng ở bên Anh Quốc ước tính rằng khoảng 6.000 cơ đốc nhân ở Nigeria đã bị giết kể từ năm 2015. So the humanitarian organization in UK says around 6,000 Christians in Nigeria has been killed since 2015. Và bây giờ đến phiên dịch bệnh. And now next is the disease. Và chúng ta sẽ xem bình luận của Ngoại trưởng Trung Quốc nói rằng tại sao các nước lại phản ứng thái quá với lại bệnh corona? You know, like the foreign minister of China like give a comment like why everyone is so so worried about this disease. Bởi vì lúc đó người ta bắt đầu xa lánh người Trung Quốc, người ta cấm nhập cảnh rất là nhiều người Trung Quốc. Because you know people start to give quarantine law Và ông phát biểu to prevent China to come to. Ông phát biểu câu này vào ngày 15 tháng 2. So he give this comment on February 15. Trong lúc đó thì đã 27 quốc gia đã bị lây nhiễm corona. And during that time, Israeli 27 countries has been affected by this coronavirus. 67.100 người đã bị nhiễm, 1.526 người bị chết. And 67,100 people affected, 1,526 people died. Ông cũng thừa nhận bệnh này là thách thức đối với Trung Quốc và thế giới, nhưng mà tình hình đang được kiểm soát. And of course, he admitted that this epidemic is a challenge of China and for the whole world, but then he said everything is under control. Ngày 15 tháng 3, ngày hôm nay ngày 15 tháng 2, hôm nay ngày 15 tháng 3. And it was February 15, and now is March 15. Bây giờ Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố đó là đại dịch toàn cầu. But today, WHO has announced that this coronavirus is a pandemic. Và cập nhật của ngày hôm qua cho thấy rằng con số hoàn toàn khác nhau. And we can see like the numbers has changed. Từ 27 nước bây giờ lên tới 144 nước đã From bị lây lan. 27 countries, it's increased to 144 countries. 146.104 người chết. And 146,104 people affected. 55.436 người chết. 55,436 people died. Rồi chưa hết, chúng ta thấy rằng bệnh dịch châu chấu bắt đầu từ ngày 2 tháng 10 xuất hiện cứ như trong 10 tay vàng của Ai Cập đổ xuống. And thời also Môi-se.
in February 10, a plague of locusts happened just like the 10 plagues in Egypt during Moses' time. Và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp cũng nhấn mạnh đây là dịch châu chấu sa mạc tồi tệ nhất trong vòng 25 năm qua. And also Food and Agriculture Organization says that this plague of locusts is the worst one within 25 years. Chúng ta hay hình dung mỗi một ngày những cái côn trùng này nó phá hoại, nó có thể ăn tới 1,8 tấn thực vật. And you know that every day these locusts can destroy 1.8 tons of plants. Và nó có thể phá hủy một lượng cây trồng đủ nuôi sống 2.500 người trong cả năm. And they can destroy an amount of plants that can support for 2,500 people for a whole year. Nếu chúng ta không hình dung được thì người ta mô tả là một đàn châu chấu như vậy nó có thể dài đến 60 cây số. And you need to know that a plague of locusts can last for 60 kilometers. Và sau khi mà nó phá hoại mùa màng của nhiều quốc gia Đông Phi, các nước giáp Trung Quốc như là Ấn Độ, Pakistan. So after destroying crops for many countries just East Africa, India, Pakistan. Thì bây giờ binh đoàn châu chấu đang dự đoán là sẽ vào trong Trung Quốc trong thời gian sớm muộn. So this plague of locusts is predicted to attack China soon. Một nhà nghiên cứu tại Viện Bảo vệ Thực vật ở bên Trung Quốc nói rằng nếu như mà dịch châu chấu sa mạc vẫn kéo dài như vậy thì xác suất châu chấu sẽ xâm nhập vào Trung Quốc vào tháng 6 và tháng 7 này. So a scientist of the Institute of Plant Protection say that if this plague of locusts in other countries still happen, then this plague of locusts probably will enter China in June or July. Và vì vậy á, mà bây giờ Trung Quốc đang chuẩn bị một đội quân, đó là 100.000 con vịt tập trung ngay biên giới để ăn châu chấu. So because of that, China has prepared an army of 100,000 ducks at the border to eat these locusts when they come. Tôi cũng không biết kết quả như thế nào. I don't know how it's gonna be. Bởi vì cái đội quân 100.000 con vịt này, Because they 100,000 ducks nó sẽ chiến đấu với 4 tỷ con châu chấu. have to go against 4 billion locusts. Cho nên tôi cũng không biết thắng bại như thế I'm nào. not sure who's gonna win. Và ngoài cái bệnh dịch toàn cầu Covid từ đầu năm 2020 đến giờ, So beside the coronavirus epidemic from early 2020, thì chúng ta thấy báo Daily Post có đăng tin vào ngày 11 tháng 2 ở Nigeria cũng xuất hiện một bệnh lạ gây ra những triệu chứng như là nôn mửa, sưng vù, tiêu chảy, nhưng mà mang đến tử vong cho người ta trong vòng một tuần. the Daily Post newspaper reported that on February 11 in Nigeria, another stray disease has been reported with some symptoms like vomiting, swelling, or diarrhea, but it's also been found that it's caused the victim to die within 1 week. HTV đài truyền hình Việt Nam chúng ta đưa tin vào ngày 19 tháng 2 rằng Tổ chức Y tế châu Mỹ cảnh báo số ca mắc sốt xuất huyết tại Nam Mỹ đã vượt hơn 3 triệu người trong năm 2019. Đây là con số tăng kỷ lục. And in HTV report on February 19 that WHO report the number of cases affected by dengue fever in South America has reached over 3 million people in 2019. Giờ chúng ta chuyển sang thiên tai. And let's talk about disaster. Các vụ cháy rừng liên tiếp ở Úc chúng ta biết rằng đã giết hơn 1 tỷ động vật hoang dã. So many forest fires happened in Australia, killing over 1 billion wild animals. Và người ta tập trung vô cái việc này cho nên đôi lúc người ta quên để ý những hiện tượng thiên nhiên khác. And because people focus on this, they didn't know that there's also other things happen around the world. Đó là tình trạng tan băng ở Nam Cực và Bắc Cực cũng là vấn đề rất đáng lo ngại. The melting ice in the South Pole and North Pole is also a serious problem. Thật ra đây là vấn đề được quan tâm hàng đầu trên thế giới. Because it's also one of the things that people concern. Bởi vì nó gây ra những hậu quả khôn lường. Because it's create many bad consequences. Khi băng tan như vậy thì nước biển sẽ dâng lên. Because when the ice is melt, then the sea level rise. Và sẽ nhấn chìm nhiều đảo, nhiều thành phố. And it will flood many islands and cities. Nó tràn vào sông ngòi để làm nhiễm mặn nước ngọt. And cause salt water intrusion. Chưa kể những tảng băng khi mà nó tan như vậy, nó trôi làm đắm, đụng vào tàu và làm đắm tàu. Titanic là bị như vậy. And also floating iceberg also hit ships, you know, just like Titanic. Và những động vật mà cư trú như là gấu Bắc Cực, chim cánh cụt ở Nam Cực thì mất cái môi trường sống của chúng And nó. also animals will lose their inhibition like polar bears or penguin. Và thật ra nước ta cũng bị ảnh hưởng, đó là miền Tây Việt Nam hiện giờ đang bị nước biển xâm lấn, giết chết cây trồng của họ. And also in the west of Vietnam, there's a salinity intrusion destroying all the crops.
Tôi đã theo dõi tin tức này trong suốt một tháng vừa rồi. I have watched this news Và ngày hôm nay là một ngày mà past. nhiều sự kiện xảy ra trên thế giới. And actually today there's a lot of things happen all around. Cách đây trước một tháng người ta đang dự báo rằng ngày 15, tức là giữa tháng 3 là cao trào của hạn mặn. And actually giữa tháng 3 Giữa tháng 3, ngày 15 tháng 3. In March 15, then this will be like the peak season of the salinity intrusion. Ngày hôm nay cũng là ngày mà tổng thống Mỹ phải tuyên bố là ngày cầu nguyện của đất nước. And also the government, the president of America also said that today is the day that the whole nation will pray. Còn ngày hôm nay là ngày nhóm cuối cùng của chúng ta. And for us, today is our last day going to be here. Nên chúng ta thấy rằng thật sự bây giờ tất cả mọi người đang rất là hoang mang. So we can see that a lot of things happen and people are worried. Và dân miền Tây đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta đang sống chung với hạn mặn. And you know, the people in the West, they have to live with this salinity intrusion. Và quý vị có biết rằng nó đã vượt cái mốc kỷ lục hạn mặn từ trước đến giờ trong vòng 100 năm. Đây là mức cao nhất trong vòng 100 You năm. need to know that it has reached its highest rate within 100 years. Và hiện giờ đã có 12 trên 13 tỉnh thành bị ảnh hưởng. So right now there are 12 over 13 cities are damaged by this salinity intrusion. Tính đến đầu tháng 3 năm 2020 thì hạn mặn đã làm cho 600.000 người dân thiếu nước sinh hoạt. So the statistics shows that from March 2020 the salinity intrusion caused over 600,000 people hectare đất nhiễm mặn to lack water for daily usage. Over gây thiệt hại hơn 5.000 tỷ đồng. hectares of land are affected. Và bây giờ người dân miền Tây của chúng ta phải mua 300.000 đồng một mét khối nước để tưới cây trồng và để dùng cho And the sinh hoạt. local in the West now they have to buy a cubic meter of water for the price of $300,000. Vì chúng ta thấy những cái điều này đang xảy ra trên thế giới. So we can see that all these things are happening all Còn trong hội around. thánh thì sao? So how about the Có church? những dấu hiệu trong hội thánh cũng cho biết rằng ngày của Chúa đang đến gần. It also have signs to show that the day of the Lord is Để coming. ai nấy trong chúng ta có đời sống tỉnh thức và sẵn sàng khi Chúa đến. So that everyone can have an awakened life and be ready when Jesus returns. Theo Matthew đoạn 24 thì chúng ta thấy rằng sẽ có nhiều Christ giả nổi lên mạo danh Chúa Giêsu. So in Matthew 24, we can see that there will be many like false Christ arise. Điều đó có nghĩa rằng nhiều tà giáo cũng sẽ nổi lên dụ dỗ con cái Chúa bỏ đi niềm tin thuần túy của mình. So many people will be stumble and turn away from their faith. Trước đây thì Việt Nam chúng ta ồn ào về tà giáo Đức Chúa Trời Mẹ. Before that, we also like discussed a lot about the religions of. Và bây giờ cái vụ virus corona cũng xuất hiện là từ tà giáo Tân Thiên Địa bên Hàn Quốc. And also now the coronavirus also happened in New Heaven and Earth. Và thật ra ở quận 2 đã có một điểm. And actually in District 2, they also have one place where they got. Cho nên chúng ta cẩn thận nếu ai đó mời chúng ta đi học kinh thánh miễn phí rồi đưa đến những cái nhóm nhánh nào mà không có đúng với lại giáo lý mà quý vị đã học ở đây. So you need to be cautious when people invite you to come for like a free Bible study class. Rồi tiếp theo trong hội thánh chúng ta sẽ thấy rằng Matthew liệt kê ra rằng rất là nhiều người sẽ vấp ngã, phản bội nhau, thù ghét nhau, nhiều tiên tri giả xuất hiện từ càng nhiều người, rồi lòng yêu mến Chúa của nhiều người cũng sẽ nguội lạnh dần. And also Matthew also shows that many will turn away from their faith, they will betray and hate each other, many false prophets will appear and deceive many people. Rồi, còn trong Timôthê nhì đoạn 3 thì cho biết rằng trước ngày của Chúa sẽ có những cái thời kỳ khó khăn và vì vậy mà nó sẽ làm lộ ra tính cách của nhiều người. And in 2 Timothy 3 says that in the last time that will come, it will expose. I mean, like many difficult will happen, so it will expose many people who are selfish and đó là love những người themselves. ích kỷ, tham tiền, khoe khoang, kiêu ngạo, lòng ngôn, bất hiếu, bất khiết, bất nhân, vu khống, ngông cuồng, dữ tợn, ghét điều lành, bội bạc, nông nổi, tự phụ, ham thích lạc thú hơn là yêu mến Đức Chúa Trời, đạo đức giả. And it will show that those who love themselves, love of money, boasters, proud, blasphemous, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderer, without self-control, brutal, despiser of good, traitor, headstrong, haughty, the lover of pleasure rather than lover of God. Và khi mà đọc một loạt danh sách những tính cách xấu như vậy thì không ai cho chúng ta cho rằng đó là những tín hữu trong hội thánh. And when we read, a whole list of these bad characters like that, none of us would consider that
it will come from the church member. Nhưng mà tại sao tôi vẫn có thể chắc chắn đây là dấu hiệu xảy ra trong hội thánh trước khi ngày của Chúa đến? But why can I still be sure that these are the signs happening in the church before the day of the Ở Lord? trong hội thánh toàn cầu nói chung, có thể bất cứ nơi nào trên thế giới. And you know, if we talking about church in worldwide, Tại sao đây là dấu hiệu của những tín đồ chứ không phải là dấu hiệu của những con người ngoài thế gian? what is the sign of the people of the believer and not the sign of the unbeliever? Bởi vì chúng ta để ý trong Matthew đoạn 24-12 cho biết rằng lòng yêu mến Chúa của nhiều người sẽ nguội dần. Because it shows in Matthew 24 verse 12 shows us that the love of God in many people will become cold. Còn Timôthê gì đoạn 3 câu 4 thì cho biết rằng người ta yêu mến những thú vui ngoài thế gian hơn là yêu mến Đức Chúa Trời. And in 2 Timothy 3 verse 4 shows us that people will love the world pleasure rather than love God. Vậy thì nếu những người này là những người thuộc về thế gian, không tin Chúa thì đâu cần phải so sánh cái sự yêu mến thế gian với So Chúa. if these people are a believer, then you know the author will not compare like that. Và tiếp theo trong câu 5 thì có nói rằng họ bề ngoài giữ cái hình thức tiên kính Chúa, nhưng mà thật ra đời sống và trong lòng của họ đã chối bỏ quyền năng của sự tiên kính đó. And also in verse 5, people still keep a form of godliness, but actually in their life and heart they have rejected that faith. Vậy thì trong hội thánh, trong những ngày cuối cùng sẽ có những cơ đốc nhân không được tái sanh. So you can see that you know on the last day their Christian are not reborn Sẽ không có sự an nan thật and trong will họ. not have true repentance. Nhưng mà có thể họ vẫn đến hội thánh, But still they may still come to church họ vẫn xưng mình là con cái Chúa. and they still say them as the children of God. Và tôi đã cầu nguyện để xin Chúa bày tỏ ý muốn của Chúa cho tôi biết tôi phải chia sẻ điều gì trong tối ngày hôm nay. So I have prayed and asked God to show His will to me about what I should share tonight. Nhất là khi hội thánh chúng ta đứng dưới trước cái tiếng động lớn này. Especially when we are facing this great change. Tức là tuần sau chúng ta không thể nào đến đây để nhóm chung với nhau đầy đủ hàng tuần nữa. Yes, we no longer can gather in this place every Sunday. Dĩ nhiên sau đó tôi sẽ phổ biến cho anh chị em rằng chúng ta sẽ chia ra từng nhóm nhỏ để nhóm tại nhà. Of course, I will inform you later about forming small cell group to attend online service together. Chúng ta nhóm online nhưng mà ban thờ phượng và diễn giả cũng như những người thông dịch họ sẽ vẫn đến đây, họ sẽ giảng đúng vào cái thời giờ thờ phượng chúng ta. But the worship team as well the preacher and the interpreter will still share and serve at the time of our service. Nhưng mà tất cả mọi người thì sẽ ở nhà xem online để theo dõi buổi nhóm. But the member will stay at home and watch the service online. Nhưng mà liệu điều đó có làm cho lòng yêu mến Chúa của chúng ta nguội dần không? But will this make our love for God become cold? Liệu điều đó nó có làm cho chúng ta sẽ giữ cái hình thức tiên kính Chúa nhưng mà bên trong thì chối bỏ quyền năng của sự tiên kính Chúa So không? will it make us just to keep a form of godliness, but inside we are rejecting that? Làm sao để chúng ta biết rằng chúng ta sẽ vẫn giữ lòng yêu mến Chúa và đời sống tiên kính đối với Chúa? How can we know that we still keeping the love for God and have a Khi chúng ta không devoted còn love thể nào đến đây để nhóm chung được. when we cannot come gather this place Vì vậy anymore? hãy tra xét đời sống của chính mình qua lời của Chúa ở trong Hebrew đoạn 10 từ câu 23 đến câu 25. So let us examine our life in the Word of God tonight in Hebrew 10:23-25. Chúng ta hãy giữ vững lời tuyên xưng và niềm hy vọng không chuyển lay của chúng ta, vì Đấng đã hứa với chúng ta là thành tín. Chúng ta hãy quan tâm khích lệ nhau về lòng yêu thương và các việc lành, chớ bỏ qua sự nhóm lại như mấy kẻ quen làm, nhưng phải khuyên bảo nhau. Nếu anh em thấy ngày của Chúa càng gần chừng nào thì càng phải làm vậy chừng ấy. Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. And let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Bây giờ tất cả hãy cùng tôi đọc câu 23 So chung với let's nhau. read verse 23 together. Chúng ta hãy giữ vững lời tuyên xưng về niềm hy vọng không chuyển lay của chúng ta, vì Đấng đã hứa với chúng ta cũng là thành tín. Phải chị em ơi, cho dù hoàn cảnh xung quanh như thế nào, Yes, brother and sister, no matter the circumstances is, cho dù dịch bệnh cúm Covid toàn cầu đang ngày càng lan rộng, no matter this coronavirus is spreading, cho dù chúng ta có phải di chuyển chỗ nhóm của chúng ta, no matter we have to move our gathering chúng ta place, phải chia thành từng nhóm we nhỏ, have to split up into small groups. mọi điều sẽ bất tiện hơn. Everything will be less Có convenient. những người sẽ đi xa xôi hơn, Some people may have to travel further, các chủ nhà sẽ làm việc vất vả hơn để mở cửa đón khách. and the house owner will have to work hard to open their house to welcome the Nhưng mà tất guests. cả chúng ta sẽ hiệp lại làm một để thực hiện theo điều này, But all of us will unite as one to do this để together. giữ vững lời tuyên xưng của chúng ta. Keep our declaration Đó of là faith. lời tuyên xưng theo đức tin của chúng ta That's the declaration of faith. về một thế hệ mới sẽ nhận lãnh vùng đã hứa. Our new generation receiving a Lời tuyên xưng của promise, chúng ta về một sự đột phá, about a breakthrough,
về một địa điểm mới, rộng hơn, đẹp hơn. A new place, bigger, better. Lời tuyên xưng theo đức tin của chúng ta về một sự nhân cấp, About a multiplication. về một tương lai đầy hy vọng như Jeremy nói. And a future full of hope, just like Jeremiah says. Bởi vì ý tưởng và chương trình của Chúa thì lớn và cao hơn ý tưởng và chương trình của chúng ta. Because the plan and that God has for us is way above us. Anh chị em có tin rằng Chúa đang cho phép tất cả những biến động này xảy ra không? So do you believe that God allowed all these crises to Amen. happen? Amen. Trước mắt thì chúng ta thấy rất là lộn xộn, rất là khó khăn. In our eyes, we see that it's as chaos. Nhưng mà Chúa có chương trình bình an cho chúng ta, một tương lai đầy hy vọng cho chúng But ta. God has a plan for peace and hope for Và us. đây là một niềm hy vọng chắc chắn của chúng ta. And this is a hope that will assure us. Bởi vì cái chữ hy vọng trong Kinh Thánh không phải là chữ hy vọng của thế gian. Because the word hope in the Bible is not like the word Ở hope thế in the gian, world. khi người ta hy vọng cái gì đó, người ta hy vọng cách hão huyền. Because in the world, people have like imaginary hope. Một cái hy vọng không chắc chắn. Unsure. Nó giống như là một ao ước, nếu như mà hên thì sẽ đạt được. It's just like a wish, like if you're lucky enough, then you will have it. Nhưng mà Kinh Thánh mô tả hy vọng của chúng ta trong Chúa đó là một cái neo, đó là một sự chắc chắn. But the Bible describes hope as an anchor. Và một cái neo chúng ta thấy dù nó nhỏ thì nó cũng sẽ giữ được một con tàu to, không có bị trôi dạt khi mà sóng gió And đến. we can see that even just a small anchor, it can hold a big ship from drifting away by the storm. Vì vậy cho dù tình huống xung quanh của chúng ta như thế nào, So no matter the surrounding circumstances cho are, dù nền kinh tế đang suy sụp vì ảnh hưởng của dịch bệnh, của thiên tai, no matter how the economy is going down because of this disease, cho dù mọi người xung quanh chúng ta có viện lý do họ sẽ không đi thờ phượng Chúa được nữa bởi vì họ quá sợ hãi, no matter the people around give excuses not to go to God's house to worship because they are scared, cho dù công khó của anh chị em phục vụ Chúa dường như là chưa có kết quả, no matter your hard work in serving God has had no any result, chỉ cần chúng ta giữ hy vọng của chúng ta trong but Chúa as Giêsu, long as we still keep hy our vọng hope về sự phục hồi, in Jesus, hope hy for vọng về sự restoration, mở đường, hope for the way to be open, sự phấn hưng, revival, hy vọng về sự đắc thắng, hope for the victory, hy vọng về sự đột phá, hope for a breakthrough, thì niềm hy vọng đó vẫn sẽ giữ được con tàu cuộc đời của chúng ta không bị sóng gió and đánh trôi keep dạt your đi đâu hope cả. of life from being drifted away. Do đó anh chị em ơi, hãy giữ vững cái niềm hy vọng này, So brothers, let us hold fast on this hope. đừng lay động, Do đừng not be nản lòng, shaken. Do not be đừng discouraged. thối lui đức tin của Do chúng ta. not give up your Vì faith. sao? Why? Vì sao? Why? Vì đấng đã hứa với chúng ta là đấng thành tín. Because our God who promised is Chúng ta vỗ tay ngợi khen faithful. Chúa. Let's give God a bit of applause. Cảm ơn Chúa, tôi tin tuyệt đối vào sự thành tín của Ngài. I believe that He is a faithful Tôi God. đã nhìn thấy rất nhiều việc mà Ngài hành động khi mà chúng ta vẫn giữ đức tin ở trong I have Chúa. seen so many things that He has done even when we keep our faith. Và trong thời gian chúng ta chờ đợi Chúa hành động để làm ứng nghiệm lời hứa của Ngài cho chúng ta. And in the time of waiting for God to fulfill His promise to Trong thời us, gian chờ đợi đó thì câu 21 nói rằng chúng ta hãy quan tâm và khích lệ nhau. then in verse 24 says that let us care and encourage each other. Quan tâm và khích lệ nhau về điều gì? About what? Có phải chúng ta quan tâm và khích lệ khen tặng nhau về sắc đẹp, về quần áo, về xe cộ không? Do we care and commend each other for their appearance, clothes, and cars? Những điều đó đôi lúc cũng dễ thương khi mà khen nhau. Well, sometimes these things are like lovely when we say this to each Nhưng mà other. bây giờ mà nói về những cái việc đó thì nó không đúng lúc. But if we mention about it right now, it's not the right time. Ngày của Chúa gần đến rồi. Because the day the Lord is coming, Là lúc mà tình yêu của người ta dành cho Chúa và cho anh chị em ở trong Chúa sẽ bắt đầu trở nên nguội lạnh nhiều when the hơn. love for God and for other brothers and sisters in Christ will become cold. Đa số con người sẽ trở nên ích kỷ hơn. And most of them will become selfish. Giống như bao nhiêu người trong xã hội chúng ta thấy họ đang lúc khó khăn này mà họ chỉ tranh thủ để vơ vét tích trữ cho riêng mình. And just like other people, just want to take and store things for themselves. Khẩu trang ở trong Việt Nam thì không đủ để xài. Face masks in Vietnam are not enough to use. Ngay cả nhân viên y tế cũng không mua được khẩu trang. Even those who work in hospital cannot buy these Và face ngày nào masks. đọc tin tức tôi cũng thấy những cái chuyến xe chở hàng lậu qua Lào, qua Campuchia, có khi số lượng khẩu trang lên tới cả triệu cái. And when we read news, there's still many trucks delivering great amount of face masks to Laos, Cambodia, even millions of them. Sẵn đây cũng cảm ơn Chúa, tối ngày hôm nay chúng ta được nhà tài trợ Hương Giang tặng cho mỗi người 2 cái khẩu trang. Con cái Chúa chúng ta không có làm giống như ngoài xã hội. So the children of God will not do Con cái Chúa là quan tâm, khích lệ và san sẻ lẫn nhau. because like for us we will take care and encourage each Càng other. trong những ngày rối loạn như thế In this critical moment like thì this, chúng ta lại càng yêu thương và làm việc lành để giúp đỡ nhau. we need to love and do good things to one Bởi another. vì mỗi con cái Chúa của chúng ta được Ngài giao phó trách nhiệm để quan tâm và chăm sóc anh em. Because every
child of God has been entrusted by Him to take care of this spiritual family. Hãy chăm sóc họ bằng tình yêu thương của mình. So let's take care of them with Và our love bằng đức tin qua hành động của mình. and by our faith in action. Và câu 25 thì chúng ta thấy cái điều không nên làm trong ngày Chúa sắp đến. And in verse 25 says this. Đó là không bỏ qua những thời giờ nhóm lại So cùng nhau. it shows us the thing we should not do when the day of the Lord is coming. That is not forsaking the assembling of ourselves. Tôi thấy câu này together. dường như là dành riêng cho hội thánh chúng ta buổi tối ngày hôm nay. And I can see that this verse is for our church tonight. Bởi vì tuần sau chúng ta không nhóm chung lại được nữa. Because next week we no longer have service in this place. Và chúng ta sẽ chia ra làm 7 địa điểm khác nhau. But we have to split up into 7 different locations. Ở quận Thủ Đức Thủ Đức district. và 2 điểm ở Bình Thạnh. 2 places in Bình Thạnh Quận district. 3, District 3, quận 11, 7, quận Tân Bình, 11, and Tân Bình Tân district. Bình, dạ, quận 11, dạ, đúng rồi. Quận 3, quận 7, quận 11, quận Tân Bình. Yeah, district 3, 7, 11, and Tân Bình district. Và tại sao cái việc mà chúng ta không là nhóm nhỏ, chúng ta nhóm lại với nhau lại quan trọng như thế? So why is the assembling ourselves together important? Tôi xin kể quý vị nghe một câu chuyện này ở bên ngoài. I want to share you this illustration. Tôi thì không biết nấu ăn nhưng mà tôi rất là thích nướng thức ăn bằng than. I don't know how to cook, but I like to grill food on the Cho nên charcoal. tôi biết được cái việc rất là vất vả khi mà ban đầu mình phải làm sao để đốt nóng cái viên than nó lên. So because I know that it's very hard to burn these black coal Bởi charcoal vì on ban fire. đầu á, nó là những viên than đen xì, Because I lùn, thought they're just cold charcoal. rất là khó cháy. It's very hard to Nhưng mà sau khi mà nó fire. đã cháy bùng rồi, But after they are on fire, thì chúng ta thấy là chúng ta đặt nó cạnh nhau để giữ lửa. then we have to put this charcoal together to keep the fire. Nếu như mà viên than nào mà nằm riêng lẻ một mình, If one charcoal is left thì một aside, lát nữa nó sẽ tự tàn lụi then dần. the fire will burn off. Rồi khi mà giữa cái đống than đang cháy đó, chúng ta thêm một cái viên than mới vào, And also then when we put a new piece of charcoal, thì chúng ta phải đặt nó giữa những viên than đang nóng cháy. then we need to put it in the midst of Thì all lúc the đó hot charcoal, nó mới được bắt lửa và nó mới được lây lan cái sự nóng cháy đó. so that it can catch the fire and receive the heat. Những lúc mà nướng thức ăn như vậy thì thật ra tôi liên tưởng đến hình ảnh của hội thánh. And when I grill things like that, then it reminds me of the church. Hội thánh của chúng ta là một cái bếp lò, Because our church is like a barbecue grill stove, và Đức Chúa Trời chúng ta là ông chủ bếp. and our God is the chef. Chúa đem tôi và quý vị ra khỏi thế gian tối tăm này, lạnh lùng này để đặt chúng ta vào chung một bếp lò. So God brings you and I out this world and put us in one barbecue grill stove, Đó là hội thánh, đó là nơi chúng ta sinh hoạt hàng tuần, which is the church, the place that we gather every week. để chúng ta được ca hát ngợi khen Chúa và nghe giảng dạy lời Praise Chúa. God and to listen to His word. Và vì vậy mà Ngài biến đổi anh chị em và tôi là những viên than nguội lạnh thành những viên than hồng ấm áp, So that He can change us from the cold charcoal to be a hot burning coal, để cùng cháy với nhau trong một bếp lò. so that we can fire up each other in one stove. Rồi chốc chốc thỉnh thoảng Chúa lại thêm vào vài viên than mới, tức là những thân hữu vào lò than của chúng ta. After that, God put like one or more charcoal, which are newcomers. Vậy thì nhiệm vụ của chúng ta đó là chúng ta phải giữ cho đủ lửa, So our mission is to keep the fire and giữ đủ sự nóng cháy để mồi cho những viên than mới được cháy theo. to fire these new charcoal. Và khi mà viên than mới được bắt đầu nóng lên và cháy theo, thì cái đó là lúc chúng ta gọi là chúng ta đang mang sự ảnh hưởng lên tới đời sống người khác. When the new charcoal is getting on fire, then that is when we are influencing other people's lives. Và dĩ nhiên than thì không có cháy hoài được, And of course, the charcoal cannot burn vì nó forever không có tuổi thọ. because it has its lifespan. Con người cũng vậy, được Chúa mặc định cho một số ngày được sống động ở trên đất. God also give a certain lifespan for human on Nhưng this mà điều earth. quan trọng nhất ở đây là chúng ta phải nướng cho Chúa của chúng ta một bữa ăn ngon. But the most important thing is that we have to grill a great meal for our Dùng God đời sống của mình để phục vụ cho Chúa của mình and use our life to serve our và Master cho mọi người xung quanh and for thưởng other thức bữa people ăn đó. to enjoy this meal. Thì cái đó mới là một đời sống ý nghĩa và hữu dụng ở trong Chúa. And that is a life full of meaning and purpose for God. Nhưng mà nếu một viên than nào đó nó cảm thấy nóng nực quá, But if one charcoal feels too hot, càng cháy như vậy nó cảm thấy bị nhỏ dần, the more it burns, the smaller it becomes. càng trở thành tro bụi, It becomes ash. và nó sợ rằng rồi đây nó sẽ bị tan biến đi và không ai nhớ đến nó nữa. And it's afraid that it will disappear and no one remember about Cho it. nên nó sẽ tìm cách để nó tách mình ra khỏi cái lò lửa đó. So it finds way to separate itself from the Thì tất cả fire. chúng ta đều biết điều gì xảy ra với viên than đó So rồi. we all know what will happen to this charcoal. Nó sẽ nằm một mình, lụi tàn dần và trở nên lạnh It lẽo. will lie there by itself and lose its fire and become Đó là cold. lý do tại sao mà trong Kinh Thánh có nhắc đến tình yêu nguội dần và mất đi tình yêu ban đầu đối với Chúa. And that's the reason why the Bible mentioned about the love of many will grow cold and leave
their Matthew first đoạn love. 4 câu 12, vì tội ác gia tăng nên lòng yêu mến nhiều người sẽ nguội dần. Theo Huyền đoạn 24, điều ta trách con đó là con bỏ đi lòng kính mến ban đầu. So in Matthew 24:12, because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Cho nên dấu hiệu, Revelation 2:4, nevertheless, I have this against you, and you have let your first love. cho nên dấu hiệu để nhận biết khi mà tình yêu ban đầu của mình, lòng yêu mến Chúa trong lòng mình đang nguội dần. So the sign to see if our love for God become cold is that Đó là chúng ta bắt đầu sẽ cảm thấy không còn hứng thú để tham gia nhóm lại thờ phượng Chúa. when we're no longer interested in joining with the rest to worship Chúng ta sẽ God. thấy không còn hứng thú để đến những lớp học kinh thánh nữa. We're no longer interested in joining the Bible study Chúng ta sẽ không còn nắm bắt những cơ hội để được thông công với anh chị em trong or Chúa nữa. have fellowship with all the brothers and sisters in Christ. Một người có hứng thú là một người sẽ luôn tìm thấy được ý nghĩa và niềm vui trong việc làm của mình. Because the person who's still interested in it will be the one who always find meaning and joy in their work. Ví dụ như có những lúc mưa gió, đường xá xa xôi, For example, like when it's raining or even long và thậm distance. chí phải bay ra cả nước ngoài mà chúng ta thấy cả hàng ngàn người vẫn sẵn sàng bỏ ra thời gian, tiền bạc để đi xem những trận đá banh. And some even have to take flight, but thousands of people are still willing to spend time, money to watch a soccer match. Và đến đó họ còn ra sức, hết sức để gào hét, khản cổ họng để cổ vũ cho đội bóng của And mình. they use all their strength to scream and cheer for their team. Rồi có những thú vui ví dụ như câu cá. Other hobbies like going fishing. Bất chấp buổi sáng thời tiết có lạnh lẽo, sáng sớm người ta vẫn thức dậy, người ta chuẩn bị cần câu ra sông ra hồ để câu cá mà không thấy chán. And despite the cold weather, or they have to wake up early, but people still willing to prepare the equipment and go fishing all day long and not feeling bored. Khi đánh mất tình yêu ban đầu với Chúa thì cái sự hứng thú ở trong chúng ta sẽ không còn nữa. When we lose the first love for God, then our interest will no longer be there. Những bài hát thờ phượng Chúa sẽ trở nên nhạt và khó cảm nhận. The praise and worship song will become boring. Những bài giảng sẽ trở nên chán và khó nghe. The preaching will become boring to you. Rồi sau đó chúng ta sẽ thấy họ vắng dần trong những buổi nhóm thờ phượng. And after they start to miss all the service, Trong những giờ học kinh thánh, trong những buổi Bible thông study, công. fellowship Ban đầu là time. vắng một tuần, After it's 1 week, sau đó vắng vài tuần, một then a tháng, few weeks, sau đó vắng trọn luôn một tháng, then 1 month, rồi vắng vài tháng, một then a năm, few months, rồi sau đó trở thành người nhái chuyên nghiệp lặng ngắt luôn. and they become like a folk man, and they just we no longer see them. Và khi đó nếu người đó không cẩn thận thì tình trạng thuộc linh họ cứ để sa sút mãi như vậy thì đến một cái giai đoạn cuối cùng rất nguy hiểm, đó là khi chúng ta gọi đó là sự bồ đào. And if the person is not careful and continue to let this spiritual condition become worse, then they will come to the final stage, which is very dangerous for their soul, that is rejecting their faith. Vì vậy mà chúng ta hãy tỉnh thức và để giữ sự nhóm lại và khuyên bảo nhau, điều này nó trở nên quan trọng và khẩn trương hơn vào những ngày sau cuối như thế này. Therefore, being awake to act or to the act of assembling ourselves together and encourage each other is very important. Và khi chúng ta nhóm lại thì chúng ta làm gì ạ? And what do we do when we gather together? Lời Chúa cho chúng ta biết đó là chúng ta khuyên bảo nhau. The word was said that we encourage each other. Những lời khuyên bảo này khi chúng ta khuyên bảo nhau thì nó hoàn toàn phải dựa trên Kinh Thánh. And this encouragement needs to be based on the word of God. Bởi vì lời Chúa sẽ dạy dỗ, sẽ khiển trách, sửa trị chúng ta, dạy chúng ta về sự công bình. Because it will reprove, correct, and instruct us in righteousness. Để những ai nghe và làm theo lời Chúa thì họ sẽ được trọn vẹn, được Chúa dùng để làm mọi việc lành cho người khác nữa. So that's those who listen and follow His word will be complete and be used by God to do Vì good vậy works tôi for others. thích lời anh chị em, chúng ta tối ngày hôm nay hãy áp dụng lời Chúa vào trong hoàn cảnh của hội thánh chúng ta. So let's apply the word of God tonight for our church. Khi thấy ngày của Chúa càng gần đến thì chúng ta lại càng giữ sự nhóm lại. When we see the day the Lord is coming, then we need to keep our Để assembly khích lệ nhau vào đức tin của mình. and encourage each other. Để đặt hy vọng hoàn toàn vào trong Chúa là đấng thành tín với chúng ta. And put our hope completely in God who is faithful one. Bắt đầu Chủ nhật tuần sau là ngày 22 tháng 3 thì như tôi nói anh chị em hội thánh chúng ta sẽ chia ra 7 điểm khác nhau. So starting from next Sunday, March 22, our church will be split up into 7 small groups. Chúng ta sẽ gom lại với nhau ở những cái căn nhà riêng của tín hữu chúng ta và thờ In phượng Chúa different houses. cùng nhau. And we're going to worship God together. Ở trong mỗi buổi nhóm, mỗi điểm như vậy đều có người ở trong ban lãnh đạo đến để hướng dẫn buổi nhóm. And in each group there will be leaders there to facilitate the service. Nếu chúng ta không gom lại từng nhóm nhỏ mà mạnh ai nấy ở nhà để xem online, Because like if we don't gather together and anyone just watch the service by thì themselves, lâu ngày mỗi người chúng ta sẽ trở thành cái viên than lẻ loi,
tự lụi tàn dần nếu như mà chúng ta không đặt chính mình vào trong một cộng đồng cùng đức tin. Then as time goes by, we become a cold charcoal where we don't put ourselves in the community of faith. Trừ khi trường hợp đặc biệt đó là anh chị em cảm thấy mình không thật khỏe. Unless you feel like unwell. Hoặc là nơi ở của chúng ta đang bị cách ly và theo dõi. Or your location or neighbor is quarantined. Tôi biết có vài người trong hội thánh chúng ta đang bị vạ lây bởi vì có người trong chung cư hoặc là trong cái lô bên cạnh bị nhiễm bệnh, cho nên là họ đang bị phong tỏa, không thể nào đến thờ phượng. Because I know some members are affected by it. Actually, like their neighbors are affected, so they also is. Cho nên đó là những trường hợp rất đặc biệt. So these are special case. Thì lúc đó tôi mới khuyên anh chị em rằng hãy cứ giữ sự nhóm lại với hội thánh qua hình thức online tại nhà riêng của mình một mình. Then I will, advise you to, watch the service online. Cá nhân tôi hoàn toàn tin một cách mạnh mẽ rằng Chúa cho phép điều này xảy ra để thử nghiệm đức tin của chúng ta. Personally, I still believe that God allowed this to happen to test our faith. Bấy lâu nay chúng ta có một nhóm rất là thuận tiện. For some time we have a great location, ngay trung tâm, near the center. Và không có cần phải tốn tiền gửi xe. We don't have to pay for the parking fee. Và một đôi khi trời mưa một chút. And sometimes it just had a little rain. Ngủ quên một chút. Or you wake up a little hay late. bận rộn chút là chúng ta rất là dễ dàng bỏ nhóm. And then we just don't come to the service. Hôm nay tôi thách thức hội thánh của chúng ta. So tonight I want to encourage để and challenge Chúa all of you. rèn luyện đức tin của chúng ta qua biến động này. Let God train our faith. Đây là lúc để anh chị em và tôi hoặc là nóng cháy và gần gũi với Chúa hơn. Because this is the time you and I become more on fire. Hoặc đây là lúc chúng ta sẽ vì lý do để trở nên bê trễ, nguội lạnh hơn và càng bỏ lại sự nhóm. Or this is the time you have the reason to give up, become cold and forsake the assembling of each other. Lời Chúa trong Roma đoạn 8 câu 28. The word of God in Romans 8:28. Chúng ta phải biết rằng mọi sự hiệp lại làm ích cho những ai yêu mến Đức Chúa Trời, tức là những người được gọi theo ý định hay là theo kế hoạch của Ngài. We know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Tôi rất thích câu kinh thánh này. I really like this verse. Bởi vì nó khích lệ tôi rất nhiều, đặc biệt mỗi khi mà hội thánh chúng ta bước vào những giai đoạn khó khăn của thử thách. Because it encouraged me a lot, especially when our church is stepping into this critical season. Dù cho chuyện gì xảy ra, no matter what will happen, bất cứ mọi sự xảy ra, no matter what is going to happen, chúng ta thấy rằng Chúa dùng nó để mang ích lợi đến cho những ai yêu mến Chúa. God will use it for the benefit of those who love Him. Là những người đi theo kế hoạch và đường lối của Ngài. Those who follow His plan and way. Vậy thì nếu anh chị em và tôi là những người yêu mến Chúa, So if you and I are His followers, thì tôi chắc chắn quý vị những chuyện mà chúng ta đang trải qua, so I'm sure that all the things that we are going through right Chúa now, sẽ dùng nó để mang đến ích lợi cho đời sống tuần linh của God chúng ta. will use it to bring benefits to Theo đúng our theo ý lives. muốn của Chúa dành cho According đời to chúng His ta. will in our Amen. lives. Amen. Amen. Cảm ơn Chúa. Praise God. Chúng ta đứng lên đến Right Chúa now, let's trong stand giờ on này. feet and come to God in prayer. Tối nay Chúa nhắc nhở điều gì với anh chị em? So tonight, what God has reminded Liệu trong chúng ta có ai đang sẵn sàng if và all tỉnh thức of us are ready to be trước awake ngày mà Chúa đến? before the day of the Lord is coming. Tối nay tôi muốn cầu nguyện cho ai trong chúng ta. Nếu quý vị trong lòng cảm thấy hoang mang và lo sợ If trong you thời gian vừa feel rồi, worried during this past month, thì tối ngày hôm nay xin sự bình an của Chúa đến với lòng của chúng ta. then tonight I pray that the peace of God Bởi will vì come Ngài in là your đấng đang life. kiểm soát. Because He is in Và nếu Ngài control. không cho phép, And if không điều He's gì có thể not đụng đến chúng ta. allow it to happen, then nothing can touch Bởi vì dòng our huyết heart của Chúa and our bảo vệ body. của chúng ta. Because His blood protect our body. Vì vậy cũng đừng ngạc nhiên với những điều mà Chúa đã nói trước trong lời của Ngài. So don't be surprised because all these things have been mentioned. Đó in chỉ His là word. dấu hiệu cho thấy rằng Ngài sắp trở lại. It's just the signs that He will come Thay back vì chúng ta sợ soon. hãi, And we will let this fear. thì cái giấy đức tin của chúng ta mạnh hơn bao giờ hết. Then if we feel fearful, then let us raise up, stir up our faith. Bởi vì Ngài đã quá gần rồi. Because the day the Lord is coming. Những gì mà chúng ta đã chịu thiệt thòi khi trong thế gian này khi theo Chúa, All the disadvantage that we have to experience when we walk. thì Ngài đã sắp trở lại để đòi lại sự công bằng của chúng ta. Then He is coming back to give us the justice. Những công khó vất vả mà anh chị em đã dành ra để phục vụ Chúa, All the hard work that you have done to serve Him. thì Ngài cũng đang trở lại để ban thưởng cho chúng ta. Then He will come back and reward you. Những điều mà chúng ta đang trông đợi vào lời hứa của Ngài, All the things that we expect in His thì promises. Ngài cũng đang trở lại để làm ứng nghiệm điều đó. Then He will come back and fulfill it.
Vì vậy hãy cầu nguyện cho bản thân của So mình. let's pray for ourselves. Để đức tin của chúng ta tối ngày hôm nay được trỗi lên. So that tonight our faith will be Để stirred cho up. dù chuyện gì xảy ra, So that no matter what's going to nó không happen, làm rung động chúng ta, it's not going to shake us. và nó không làm chúng ta bỏ qua sự nhóm lại. And it's not going to let us forsake it. Hãy vì chúng ta nhóm lại một chỗ. Instead of Bây going giờ to chúng ta one có place, 7 chỗ khác nhau. and now we have 7 Và places tin to rằng Chúa go. sẽ càng rát rộng ra The hơn. gospel will be spread, will be Bởi shared, vì những gì mà Đức Chúa Trời muốn because all the thì things không ai có thể that cản được God Ngài. wants, and nothing can stop Him. Cảm ơn Chúa điều đó. We praise you. Ngài vẫn đang hành động với chúng ta. He is walking among us right now. You are here, moving in our midst.
you, to all of you. Chúng ta hãy cùng cam kết với nhau bởi đức tin ở trong Chúa. Let us commit this by the faith of Bởi God. vì khi lòng chúng ta muốn vì chúng ta xưng ra. Because when we want it, when we're gonna Vì be bởi ơn điển của Chúa ready, Ngài sẽ giúp chúng ta làm thành điều này. and with the grace of God, Tôi will kêu help gọi us. anh chị em đúng một điều trong buổi tối ngày hôm nay. And I want to appeal to you. Đó là chớ bỏ qua sự giống lại. Do not forsake the assembly of each other. Để cho chúng ta cam kết được điều này. Anyone want to Xin hãy commit giơ tay tonight? lên hướng về Chúa với Let tôi. us raise our Tôi hands. không cần biết tình trạng của mình của anh chị em ra sao. I don't need to know about Dù your anh chị em mạnh mẽ hay yếu đuối. because you are strong. Và tối ngày hôm nay, Tonight, hãy để Chúa làm mới cái tin của chúng ta. let God renew Để us. dấy lên Raise up. thành một thế hệ mới thật sự ở trong Chúa. Become a new generation for God. Bởi vì nếu chúng ta nhìn thấy những tên khổng lồ, Because when we see the giant, nếu chúng ta nhìn thấy những khó khăn trước mắt, when we see all the thì trials, chúng ta sẽ bị quay ngược lại hoang mang. then we will be filled Nhưng with nếu chúng ta nhìn thấy được một cái hướng, But when we nếu fix chúng ta our nhìn thấy eyes được on những the lời hứa của Chúa ở trên đời the sống của chúng ta, promises in our lives, nếu chúng ta nhìn thấy được một vùng đất đầm sứa và mật, when we see the promised land full of milk thì and Ngài honey, sẽ dẫn chúng ta vào một lần nữa. God will lead us to the promised land. Bởi vì nếu chúng ta đem lòng Chúa, Because when we call Ngài sẽ chiến God, đấu cho chúng ta. He will fight for us. Đừng để điều gì rung động chúng ta trong thời Because kỳ the này. enemy is shaking us right Những now. gì mà Chúa nói với anh chị em buổi tối ngày hôm nay, All the things that God has promised us, đó là nơi của Ngài dành riêng cho cá nhân của mỗi chúng ta. that is His word for each and Hãy every one giữ of sự us. nhóm lại để khuyên bảo và khích lệ nhau trong tình yêu thương. Let us gather together and encourage and thank each other. Bởi vì Chúa Giêsu đã đứng xây hội thánh này. Because Jesus is the one Và khi Ngài đã xây hội thánh của Ngài and rồi, when He built His church, thì cửa âm phủ sẽ không thắng được hội thánh đó. He made up the hell. Vì vậy cho dù chúng ta nhớ bất cứ thế nào đi nữa, So no matter how thì sự đắc thắng của Chúa sẽ theo đuổi chúng ta. He will follow us. Buổi tối ngày hôm nay chúng ta hãy cầu nguyện Tonight, let's pray để Chúa Ngài giữ gìn bảy đứa cháu đó nữa. that God will protect His servants of Ngài giữ gìn chủ nhà, and protect Ngài giữ gìn the người lãnh đạo và đứa cháu đó. and the leaders Ngài giữ gìn từng thành viên trong đứa cháu and đó. each members. Và để cho chúng ta càng truyền ra tin lành của Ngài ra And we're going to share this nhiều gospel hơn nữa, more mạnh mẽ hơn nữa. and more. Bởi vì đây là lý do rất lớn để chúng ta chia sẻ tình yêu thương chúng ta cho người khác. Now is the reason for us to Người ta đang share tìm this kiếm love. một tình yêu thương thật. People are Người looking ta đang tìm kiếm for một sự chữa lành. a true Người healing ta đang tìm kiếm sự an ninh. and also a true Người ta đang tìm healing kiếm sự cứu rỗi. and also the Ngay salvation giữa những lúc hoang mang bối rối này, in this critical time. hãy cam kết với Chúa để anh chị em và tôi Submit to God càng trở nên những đôi bàn tay của Chúa, and we will become His hand, những đôi chân của Chúa, His feet, những môi miệng của Chúa His mouth, để tiếp tục giữ vững tinh thần này. and keep His spirit. Tôi sẽ cầu nguyện cho anh chị em. I'm going to pray to you right Ôi now. Chúa ơi, Ngài nhìn thấy những cánh tay của tôi ngày hôm Lord, nay. you see this Thầy hand Chúa Ngài nhìn thấy tonight. tấm lòng của chúng con You ngày hôm see nay. our heart tonight. Thầy Chúa, chúng con nói với Chúa rằng And Lord, we say to you chúng tôi sẽ that không bỏ qua sự nhớ lại gì we của will các not bạn. forsake the assembling of each other. Không có lý do gì để chúng con ngừng lại sự thờ phượng Chúa. There's no reason for us to stop Không worshiping có lý you. do gì để chúng con ngừng nói về tình yêu của Chúa cho mọi There's người no xung quanh. reason for us to stop Không có lý sharing do your gì love. để lời Ngài không được tiếp tục rao giảng. There's no reason for your word to be and your Với sự gospel thêm to sức be của Ngài, shared. Because as you strengthen us, Ngài sẽ giúp mỗi một người chúng con you will help each and để every Ngài one ảnh of us hưởng nhiều hơn trong thời gian này. so that we can become fruitful. Thầy Chúa xin Chúa Ngài chúc phước cho mỗi người của chúng When con. you bless each and every one Để of sau us, ngày hôm nay, so that after chúng con lại càng yêu thương nhau nhiều hơn. we love each Chúng con lại other càng more, yêu một với nhau nhiều hơn. we unite as one, Chúng con lại càng trân trọng nhau nhiều hơn nữa we Chúa ơi. appreciate this Và one chúng con of God. trông đợi những ngày mà chúng con có thể được nhóm chung lại với nhau. Expect that then we can Ôi Chúa ơi, mỗi người chúng con together sẽ cầu nguyện cho nhau nhiều hơn nữa. again. We're gonna pray for each Chúng other con sẽ more. biết quý trọng công sức của người lãnh đạo nhiều hơn nữa. And we appreciate the sacrifice Và of chúng con cũng sẽ the biết lệ thuộc vào Ngài nhiều hơn and we're nữa. gonna depend on you. Bởi vì mọi sự thuộc về Chúa. Because everything Ngài vẫn đang kiểm belongs to soát. you. You are in Ngài cho control. phép mọi sự xảy ra. You allow all this to Và happen. Ngài vẫn là đấng thành tín cho đời sống You chúng are ta. a faithful God. Ngài không bao giờ nuốt lời. You will never Ngài sẽ thực hiện forsake điều the mà Ngài đã promise. nói cho một thánh You nhân. will fulfill your Chúng con promise. chúc tụng danh Chúa. We praise you, Ngài xứng God. đáng mọi sự thờ phượng của chúng con. Ngài xứng đáng mọi sự kính yêu của chúng con. All that I pray. Yes, that is who you are.
này có thay đổi gì đi chăng nữa, no matter the circumstances when chúng they ta change, đang thờ phượng một đấng we are worshiping không bao giờ thay đổi. the one who Chúa Giêsu never changes. qua hôm nay cho đến thời này không bao giờ thay đổi. Yesterday, today, forever. Ngài sẽ không lìa không bỏ chúng ta. He will never leave us nor forsake Ngài us. sẽ mạnh dạn và can đảm. So let us be bold, Bởi vì đôi bàn chân lên nhẹ chạm tới đâu, because when your feet stand, Chúa